bạn số đây bong bóng ở kia xong xóa công để cho một can video clip của bác trong ngày này trong tranh video clip ngày này cứ trong trong chay đồng lệ nơi video tham mấy mùi bản thang tiết vẹn quan tình ca update tham mấy này ca bấm pin form cái hai form tặng form á nè mình tên tới tặng form nó cứ dương hai tha form sở mẹ bấm pin làm bay cắt pun đại lái xong bong bóng không chờ lắm đại xa tại ca cắt pun nó cứ cắt pun tại nơi bật tê mà chầm nuốn đai chia đầm bon đầy cú chỉ mùi nâng Google tại phần nó đầy cú chỉ mùi nâng America tại phần nó rồi sẵn bà bong bóng luôn nơi bật tê này mình men chỉ đầy cú bà America ưu thì họ đôi nơi sọc mai với họ toàn bạn monetize mà nè chẳng ai cắt pun bà nè Google chắc bà đam kiếp dương tịnh đòn chia sẽ cứ nét đại nơi đầm bòn đại miền Pinachakam thay chẳng nơi sọc mai phò dương miền Pinachakam tiếp chẳng cứ mình toàn cắt bốn nét quan tay trong nói sầm khánh cứ bong bóng ở kia thử tại bấm pin form năng bà nét ở kia ban bấm pin form năng tế cứ nét ở kia mình ai bài lôi ba nên nét ở kia sầm mép bong bóng tham mấy để ở toàn ban subscribe channel bọc nhom bong bóng này cho subscribe channel bọc nhom cho nhà rút cần đăng đầm bay từ tua ban nơi còn lướt vẹn quan này nâng vị trí xa cả đầu chia tích nick nơi không ca rồi pi YouTube hay nâng Facebook pi nhom bong bóng này miền mầm nón nâng không ca rồi pi YouTube rồi pi Facebook cứ xạ xăm từ nâng bong bóng cứ nơi channel bọc nhom ấy trong chay đồng lệ nơi chấm này đăng tiếng ở bọc nhom bật pi sao bọc nhom từ can bong bóng ở kia đòi ít kết lại hay trong miền Merian chỉ ra nơi trong link description hàng cao bong bóng ai châu từ mơ Merian mùi để bong bóng kết ha miền Pleiku mẹp bong bóng ở kia chẳng đầm bay cùng ai cà phê trong nâng tới bằng hàng bong bóng ở kia thà ta cam bấm pin form nâng đại na pi 100 hiên tới 100 hiên hay xong phải chẹt bong bóng tha xong bong bóng mơ video bọc nhom ở bàn cho bác hơi phơi để cà prongประหยัด xong cầm ao bong bóng miền cầm hót vì bữa tha cana bong bóng bấm pin form khó rồi có phơi vậy môi khó ấy cứ bong bóng ai tập lập còi màu vinh bàn thì chẳng action bảo bong bóng cứ khâu vậy muốn là hai né ban chỉ trong tranh video mùi nước đập bay chia guys chia play sẽ mẹ bong bóng ở kia chia pizza cứ bong bóng đại flop tại control channel bọc trong tầng trong trăm channel bọc bong bóng đấy phần tay đôi chia channel rồi bọc PS Jammy channel rồi bọc bong Polsari channel rồi bọc côn xoang co channel xanh tiết nè để quạt flop tại control chẳng có thuộc về chat mọi nhóm to hay để sang sản phẩm rồi bỏ prek nơi bông hóm có sản phẩm trong video mùi ní ở bàn lướn chẳng tết có trong tranh video mùi ní tăng ngày ní tăng đòn bạn chẳng làm bay công ai khát pê nè ở nhé từ mưa video bỏ trong chỉ mỗi khi bạn ở lấy dương một đo computer ấy bong phone trôi mặc nông Google máu hơi bật tọt mà tiết bong phone trôi từ nông Google Adsense bỏ bong phone bạn nè ở nhé chạy hay ná nhom sừng thơm ta bong phone ở nhé chạy hayចូលទៅក្នុង action របស់បងប្អូនណាអ្នកនរគ្នាចុចទៅលើ action របស់អ្នកនរគ្នាពេលនោះអ្នកនរគ្នានឹងឃើញមាន alert គេហៅថា notification មួយបាទគេដាក់ថា important check បាទនេះគឺដើម្បីឲ្យបងប្អូនអរគ្នាបំពេញនៅគេហៅបំពេញ form ដើម្បីកាត់ពន្ធណាដូចតែខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងថាអ្នកនរគ្នាមិនបាច់ខ្វល់ទេដោយសារនៅស្រុកខ្មែរយើងមិនមែនជាដៃគូរបស់អាមេរិកទេអញ្ចឹងយើងអត់កាត់ពន្ធទេប៉ុន្តែយើងត្រូវតែបំពេញ form នេះហើយបើសិនជាអ្នកនរគ្នាខកខាននៅក្នុងការបំពេញ form នេះអ្នកនរគ្នានឹងមិនអាចដកលុយពី account របស់អ្នកនរគ្នាយកមកចាយបានទេបានន័យថាលុយ YouTube អត់អាចចូលមកក្នុង bank របស់អ្នកនរគ្នាបានទេអូខេក្រោយពីការ update របស់ Google ថ្មីនេះណាអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាទៅមើលសិនតើប្រទេសណាដែលជាដៃគូរបស់អាមេរិកដើម្បីដកតាក់នេះដកតាក់បាទនេះឃើញទេណាបាទប្រទេសដូចជាមានអាមេនីអូស្ត្រាលីអូទ្រីសអីចឹងមកណាអ្នកនរគ្នាមើលបង់ក្លាដេសអីចឹងមកណាមានកាណាដាមានឆៃណាមានអីចឹងរហូតមកណាអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងសិតតែជាប់ពន្ធហើយពន្ធទៅតាមប្រទេសមួយ 7% 5% 10% 15% ទៅតាមប្រទេសនៃ view មួយណាអ្នកប្រទេសណាដែលមាន view ថ្លៃទៅគឺកាត់ពន្ធថ្លៃទៅបាទនេះគឺជាការកាត់ពន្ធរបស់ប្រទេសអាមេរិកអូខេអញ្ចឹងយើងត្រឡប់មកវិញមកក្នុង action របស់យើងវិញដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំទៅបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នា
ប្រសិនបើអ្នកនរគ្នាឃើញ notification បែបនេះអ្នកនរគ្នាអាចចុចទៅលើពាក្យ manage tax information នេះតែម្ដងក៏បានឬអ្នកនរគ្នាចូលមកក្នុង payment កន្លែង payment នេះបាទអ្នកនរគ្នាចុចកន្លែង payment នេះក៏បានបាទនៅពេលដែលអ្នកនរគ្នាចុចកន្លែង payment notification នេះនៅតែបង្ហាញអញ្ចឹងណាអ្នកនរគ្នាឃើញទេអ្នកនរគ្នាចុចកន្លែងនេះក៏បានចុចកន្លែងនេះក៏បានណាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអ្នកនរគ្នាអាចបំពេញ form បានអ្នកនរគ្នាចូលមក manage setting នេះក៏បានដែរណាចូលមក manage setting នេះក៏បានដែរអញ្ចឹងខ្ញុំចូលកន្លែងនេះតែម្ដងទៅឬក៏ខ្ញុំចូលកន្លែងនេះតែម្ដងទៅដើម្បីកុំឲ្យវែងឆ្ងាយពេកពីព្រោះអ្នកនរគ្នាក៏ចេញ notification អញ្ចឹងដូចខ្ញុំដែរណាខ្ញុំចុចខាងលើនេះតែម្ដងបាទមកដល់កន្លែងនេះគេដាក់ថា to get payment from Google make sure to provide the tax information tax information គឺជាព័ត៌មាននៃការកាត់ពន្ធណាសូមបញ្ជាក់បងប្អូនអរគ្នាតែលោកអ្នកនរគ្នាខ្លះក៏អត់ទាន់ដឹងថាស្អីគេ tax information ហ្នឹងណាគឺជាព័ត៌មាននៃការកាត់ពន្ធអូខេ will take a few minutes តែប៉ុណ្្នឹងទេតាម 2-3 នាទីទេអត់ត្រូវការពេល 3-4 ថ្ងៃទេណាអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាដាក់មកណា add tax information ចុចកន្លែងហ្នឹងមកបាទពេលនោះឯងត្រូវការឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបញ្ចូលនៅព័ត៌មាន login ទៅកាន់ Gmail របស់អ្នកនរគ្នាប៉ុន្តែកន្លែងនេះខ្ញុំសូមលាក់ Gmail របស់ខ្ញុំណាបងប្អូនអរគ្នាអ្នកនរគ្នា login ចូលទៅក្នុង Gmail របស់អ្នកនរគ្នាមកបាទពេលនោះឯងអ្នកនរគ្នានឹងអាចចូលទៅបានហើយណាខ្ញុំ login ចូលទៅក្នុង Gmail របស់ខ្ញុំប៉ុន្តែខ្ញុំសូមលាក់ណាអ្នកនរគ្នាពីព្រោះនេះជា Google Adsense ណាជា Adsense របស់ខ្ញុំអូខេហើយ Adsense មួយនេះខ្ញុំទទួល channel 5 channel ចូលនៅក្នុងនឹងតែមួយបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនឹងមកទៀតអ្នកនរគ្នាឃើញហើយបាទមកដល់កន្លែងនេះគេនឹងសួរថាតើអ្នកនរគ្នាយកជា individual ជាបុគ្គលឬក៏អ្នកនរគ្នាជា business ណាជាមិនមែនជាបុគ្គលផ្ទាល់ខ្លួនប៉ុន្តែដោយឡែក channel របស់អ្នកនរគ្នាជឿថាផ្ទាល់ខ្លួនហ្នឹងមែនទេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាយក individual ហើយអ្នកនរគ្នាចុចទៅលើ next បាទបន្ទាប់មកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងមានសំណួរមួយទៀតគេសួរថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជាអ្នកដែលរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែរទេណាកន្លែងហ្នឹងយក no ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាយក next ទៀតបាទខាងក្រោមនេះមាន form 2គឺ form ទី1 form សម្រាប់យើងផ្ទាល់ខ្លួននិង form ទី2គឺសម្រាប់ business ប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាជាបុគ្គលិកដែលបានន័យថា channel របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជា channel បែប business ជាក្រុមហ៊ុនអ្នកទាំងអស់គ្នាយកខាងក្រោមតែបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នា channel ដូចខ្ញុំអីគឺយកខាងលើគឺ channel ផ្ទាល់ខ្លួនបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នា start បាទ start ណារងចាំបន្តិចទៅអាស្រ័យទៅលើអ៊ីនធឺណិតរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាមកដល់កន្លែងនេះគឺឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបំពេញនៅព័ត៌មានណាបំពេញនៅព័ត៌មានគេហៅថា identity ណាអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលណាមាន address មាន tax strictly មាន document preview មាន certificate និង activity ណានិង service perform in US ណាអញ្ចឹងមកដល់កន្លែងនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើអីបន្តទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញគេដាក់ថាពាក្យថា optional នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនបាច់បំពេញទេ country of citizenship បានន័យថាប្រទេសកំណើតរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចកន្លែងហ្នឹងមកអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅ scroll ទៅខាងក្រោមអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅរកពាក្យថា Cambodia ណាប្រទេសកំណើតគឺ Cambodia ណាសុំកុំកុហកណាកន្លែងហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវដាក់ថា foreign tin number គឺ tax information ហ្នឹងឯងប៉ុន្តែដោយសារតែយើងអត់មានហើយកន្លែងនេះគេដាក់ optional ណា optional សម្រាប់ប្រទេសដែលត្រូវការពន្ធគឺត្រូវបញ្ចូលពន្ធលេខពន្ធប៉ុន្តែយើងអត់ទេហើយកន្លែងនេះគេដាក់ optional អញ្ចឹងមិនបាច់ដាក់ទេ US tin ណា optional ដែរដូច្នេះអ្នកនរគ្នាមិនបាច់ដាក់ទេកន្លែងហ្នឹងអ្នកនរគ្នា next ដើម្បីចូលទៅ step ទី2បំពេញ address កន្លែងនេះអ្នកនរគ្នាមិនបាច់បំពេញអីវែងឆ្ងាយទេអ្នកនរគ្នា tick កន្លែងនេះគឺ permanent resident address បាទណាអ្នកនរគ្នាយកកន្លែងនេះបានន័យថាអ្វីដែលអ្នកនរគ្នាបំពេញខាងក្រោមហ្នឹងគឺសុទ្ធតែត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែចំណុចសំខាន់គឺកន្លែងនេះអ្នកនរគ្នាត្រូវបំពេញមកណា tick option នេះមកបាទ tick option ហ្នឹងមកណាអ្នកនរគ្នាបំពេញមកអាស័យដ្ឋានទី1អ្នកនរគ្នាបំពេញមកណាបាទអាស័យដ្ឋានទី1ដូចជាអាស័យដ្ឋានរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំបំពេញមកទៅតាម action របស់ខ្ញុំណាទៅតាម action របស់ខ្ញុំហើយកន្លែងនេះគឺខ្ញុំ tick ណាបើអ្នកនរគ្នាចុចមកអត់ដូចខ្ញុំទេបំពេញមកណាលេខផ្ទះលេខផ្លូវសង្កាត់ទីក្រុងបាទ city ទីក្រុងហើយនិង postcode គឺបើអ្នកនរគ្នានៅខេត្តណាដាក់ខេត្តហ្នឹងទៅតែបើអ្នកនរគ្នានៅភ្នំពេញគឺដាក់
mà mượn pi pon tới rồi có thể tam khăn mũi sẽ tận nẹt ở nia nè tam tận nẹt ở nia và to pi nâng nẹt ở nia nách bà cái mà tiết mà đo cái này ní cứ tắt strictly nẹt ở nia cái này ní cứ visual thành ta nẹt ở nia are you claiming reuse rate which under tax relief dương đã no tại sao dương men chỉ bật tết đáy rơi cá tax relief tệ cái này cứ bà sân trên nẹt ở nia luôn nơi Americ nè rồi có bật tết đáy chỉ đáy cu vào Americ nè nè with US nắng cứ nẹt ở nia dọc dày té tại sao Cambodia men chỉ đáy cu tế bạn an toàn miền nực nông linh ní tế ní linh ní cứ an toàn miền Cambodia tế nẹt ở nia khơi nhé chẳng nẹt ở nia dọc nổ lại năng nổ hay phần mà tiết cứ nạch ba nẹt ở nia rong cha mình tích và top mà tiết cứ cái năng bằng hàng form tùm rong form nắng bà này thập form miền phải dưỡng châu từ nông form nắng ở hái chẳng nẹt ở nia confirm cái này ní hay nẹt ở nia check nách bà scroll up hàng crom certify cái này ní cứ nẹt ở nia thử đặt mua pin nhật bản nẹt ở nia ưu tiên ho mua nhóm trong thời tự sẽ pin chẳng nè bà mua nhóm bạch lẹ nẹt ở nia nè nẹt nia score lấy bà hái cái này ní cái số tha are you in a person list signature bà nẹt ở nia toa luôn nẹt sáng như con nẹt ở nia pần kề và sân nẹt ở nia toa luôn đặt lại ní cái và sân chỉ trong đặt ao nẹt ở nia cứ trong chật lại ní nè bà hãy trong thời bấm pin thiệt chờ chẳng bà thế nè nhóm bấm pin luôn ấy nẹt ở nia bấm pin luôn ấy thì option thằng lớn nẹt ở nia next làm bài dương châu từ step tí phần mùi next máu bà chẳng mà nó step tí phần mũi cứ nâng xua dương thà have individual properly identified tag nè cái lại nắng cứ trong mình chăm bạch bộ prai phép nẹt ở nia thế nè bà nẹt ở nia ai vô bàn hết tam bất tới cứ cái lại nó cứ trong phải chẹt phép nẹt ở nia tha tá nẹt ở nia ban bằng pin form nó cứ chia form cái hai tha form toa luôn rồi có form sẽ mẹp trong hồn nè chẳng cái này ní nẹt ở nia vô nấu bà nẹt ở nia vô nấu hay nẹt ở nia tick option mùi ní bà hai hàng crom tiết cứ nẹt ở nia vô bịa thà I am providing that information existing payment cái này ní nhâm xong phải chẹt phép nẹt ở nia tịch percent bà nẹt ở nia chia Google mấy để toàn pay sao nẹt ở nia vô hàng lờ tái percent bà nẹt ở nia flop ban pay được cụ nhom flop ban từ tua lôi hới nẹt trong thời vô hàng crom nè nẹt ở nia vô hàng crom chẳng cái này ní trong tick understand chẳng máu trong submit bà tập ban nắng cứ chốt chơi vậy mắn nẹt ở nia tập ban nắng cứ bà nẹt ở nia nâng từ tua ban notification tha approve nè chấm nái pê trăm tay phẩm mã này tí cứ nẹt ở nia ai submit bàn nè pê nắng nẹt ở nia ai bài lời bànពី YouTube ធម្មតាអូខេអ្នកនរគ្នាឃើញ 30% រេតបាទនេះថាអ្វីដែលយើងធ្វើអ្វីដែលយើងបានបំពេញហ្នឹងគឺកម្រិត 30% អរគុណអ្នកនរគ្នាសូមធ្វើដោយប្រុងប្រយ័ត្នណាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាសូមធ្វើដោយប្រុងប្រយ័ត្នកុំឲ្យខុស option ណាមួយខុសពីខ្ញុំណាអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីអ្នកនរគ្នាបានមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយថាតើអ្នកនរគ្នានៅមានមន្ទិលសង្ស័យអ្វីផ្សេងទៀតអ្នកនរគ្នាអាច comment នៅខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំព្យាយាមនឹងឆ្លើយតបនៅ comment របស់បងប្អូនប្រសិនបើបងប្អូនដោះស្រាយមិនបានទេអ្នកនរគ្នាអាចឆាតមកខ្ញុំដោយផ្ទាល់ឬក៏សួរខ្ញុំតាមរយៈ comment ខ្ញុំនឹងព្យាយាមដោះស្រាយជួយជាផ្លូវសម្រាប់បងប្អូនអរគ្នាអរគុណអ្នកនរគ្នាដែលតាមដានវីដេអូរបស់ខ្ញុំចាប់ពីចំណុចចាប់ផ្ដើមរហូតដល់ទីបញ្ចប់ហើយសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះគឺជាប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូនអរគ្នាសម្រាប់បើកលុយពី YouTube ខ្ញុំជឿថាអ្នកនរគ្នាជាមនុស្សដែលពូកែជាមនុស្សដែលខ្លាំងជាមនុស្សដែលតស៊ូដើម្បីយកលុយពីអាមេរិកយកមកចាយនៅស្រុកខ្មែរអរគុណអ្នកនរគ្នាយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្មីបន្តទៀត